Okay, well, maybe we'll get started now. So I'd like to welcome everyone and thank you all for joining us today to mourn the passing, but also to celebrate. To celebrate the life of Tien Dau, award-winning author, professor, lifelong patriot, and proud and beloved patriarch of the extended family gathered here today in his memory. Xin chào tất cả các quý vị quan khách. Xin cho phép chúng tôi được bắt đầu. Và trước hết, cho xin phép gia đình chúng tôi được cảm ơn quý vị đã tham gia cùng chúng tôi ngày hôm nay để thương tiếc sự ra đi và tưởng nhớ về cuộc đời của ông Lê Tien Dau, một tác giả đoạt nhiều giải thưởng. Xin lỗi. Một vị giáo sư, một nhà giáo một nhà giáo yêu nước suốt đời và là một cây cổ thụ đáng tự hào của đại gia đình chúng tôi, những người đã tề tụ về đây chúng ta để tưởng nhớ tới ông. Had Professor Lay not lived to 92 years of age, no doubt, we would be joined here today by scholars, students, bank and government officials from the generations who knew him personally or through the many works he published under the pen name of Lê Qua. Nếu giáo sư Lê không sống đến 92 tuổi, chắc chắn hôm nay cũng có mặt các học giả, sinh viên, các nhân viên ngân hàng và các quan chức chính phủ từ các thế hệ đã quen biết ông hoặc biết đến ông qua nhiều tác phẩm của ông dưới bút danh Lê Khoa. Even in their absence, we hope to give you all a flavor of his life and times and of his many accomplishments. Ngay cả khi họ vắng mặt, chúng tôi hy vọng sẽ mang đến cho quý vị một chút hương vị về cuộc đời, thời đại và nhiều thành tựu của ông. Now we would like to introduce Mr. Lay's wife of 64 years, Lan Nguyen. Bây giờ tôi xin phép giới thiệu người vợ đã cùng chung sống 64 năm với ông, bà Nguyễn Thị Xuân Lan. Tôi là Nguyễn Thị Xuân Lan, người vợ, và cùng tôi xin cảm ơn ông đã chung thủy sống với tôi suốt 64 năm qua. Hôm nay các con cháu ông về đây, tụ họp về đây để tiễn đưa ông, và tôi thấy rằng ông là một người lúc nào cũng cần cù viết lách và nghiên cứu, theo dõi những phát triển kinh tế của tất cả thế giới và viết bài tham khảo, lúc nào cũng tin tưởng vào y khoa học và y khoa tân tiến. Nhưng ông Đậu ơi, số mạng con người không thể vượt qua khỏi số mạng. Hôm nay tôi xin ông ra đi thanh thản. Tất cả con cháu tụ họp về đây để tưởng nhớ đến ông. Cảm ơn quý vị quan khách đến tham dự buổi chia tay cùng gia đình chúng tôi.
Thank you so much. I am a 64 years wife. Thank you so much for being loyal to me. I know that you love a lot about writing. You love a lot about many things in the economics and you follow everything. And you trust in your doctors, you trust in science, but you should know that, you should have known that everybody has their own destiny. I'm sorry that you cannot stay with us, but now that you've gone away, I hope that you may rest in peace. Thank you everybody for coming. Thank you so much. The man whom I'm very proud to call my father-in-law spent his days and nights in concentrated study and writing, but he was never more full of life than at family gatherings. Người mà tôi gọi là bố phận của tôi là dành suốt thời gian để viết lách, và chưa bao giờ tôi cảm thấy ông sung sướng trong công việc đó, nhưng ông sung sướng hơn nữa và vui sướng hơn nữa khi có mặt cùng với gia đình và các con. And now we would like to share with you a poem that he wrote a couple of years before his death, inspired by photos taken at a family gathering to celebrate the arrival in the United States of the last of his children and her family to immigrate from Vietnam. Và bây giờ chúng tôi xin chia sẻ với ông, cùng với quý vị bài thơ mà ông đã viết vài năm trước khi qua đời, lấy cảm hứng từ những bức ảnh quay quần bên gia đình đó để mừng những người con và cháu cuối cùng của ông đã đoàn tụ qua bên Hoa Kỳ. Bài thơ được bắt đầu. Ông Lê Khoa, bà Xuân Lan, sinh 6 con đều ngoan, 3 trai như Phan Lan, 3 gái đẹp hơn hoa lan, đau lòng không còn đạo. Monsieur Lê Khoa, Madame Xuân Lan had 6 wonderful children, 3 sons like Phan Lan, 3 daughters more graceful than orchids. Rể dâu 5 người đầy đủ, con cháu đông một đội ngũ. All 5 sons and daughters lodged together, complete with an army of children and grandchildren. Mỹ Việt chung một nhà, xây dựng Việt Mỹ quốc gia, mai sau đoàn con chít, đông đảo nhiều con nít, tha hồ ôm hôn hít, xin như muối miết. Americans and Vietnamese under one roof, building a Viet America nation. In the generation of our great-grandchildren, there shall be many descendants. We shall hold and kiss without reservation, children pretty and plump as jackfruit. Chắc ngoại Lê Khoa, chắc nội bà cười tươi như hoa. The maternal great-grandchildren of Lê Khoa, the paternal great-grandchildren of Madame, their smiles bright as flowers. Ai đâu sẽ là chắc chít đầu tiên trên miền đất hứa. Who then shall be our first great-grandchild on this promised land? Ông bà tổ Lê Khoa đến đất cờ hoa sinh ra. The forebear Lê Khoa, upon arrival in America, brought forth. Ngàn dân, chít trai chắc gái, đầy khắp Mỹ Việt ta, một nước Việt Nam mới sinh ra, đầy những bông hoa. Thousands more boys and girls settling down in all of America. A new Vietnam nation will be
born full of flowers. Đẹp như chi hương cháu ta, mai sau là người sinh ra tổng thống Mỹ mới, đưa nước Mỹ tới hòa bình muôn năm. Our beautiful Ji Hung grandchildren shall one day give birth to the next president, who shall one day bring America to eternal peace. Trái đất đầy những đứa con xinh, những chắc xinh như trời bình minh, đẹp xinh, cười tươi quang vinh, vì không còn chiến tranh. Tổng thống Mỹ mới, minh anh, chỉ còn đấu tranh. The earth will be filled with pretty children, grandchildren lovely as the sunrise, beautiful, victorious smiles, for there shall be no more war under our new president. There shall only be struggles. Ai vẽ hình đẹp hơn tranh, ai thi viết văn thanh, cho đời thêm hoa lan, cho đời sống thêm an nhàn, đời đẹp hơn hoa lan. Who will paint better than photos? Who will write elegant prose? Who will fill life with orchids and leisure? For a life fairer than orchids? Trên trái đất an nhàn, chiến tranh nguyên tử hạ màn, đấu tranh, tư tưởng điêu tàn. Không còn ai phải, ai trái, giải quyết bằng bom nguyên tử bay, mà chỉ còn cơ may. On this peaceful earth, there will be no nuclear war. When ideological struggles collapse, no one will be right or wrong. There will be no decisions made by atomic bombs. There shall only be opportunities. Con người cười tươi thay, con người đóa hoa đẹp thay, là sản phẩm nhất trong vũ trụ, bay lên làm chủ vũ trụ. Nụ cười của con người sẽ biến vũ trụ thành đóa hoa tươi. How brightly mankind smiles, what a lovely flower mankind is, the greatest creation of the universe. Rise to be the master of the universe. The smiles of mankind shall make fresh flowers out of the universe. This is a poem that was written by my father just a few years before he passed. Thank you for that. And now we would like to share with you a tribute to their father, written by all of his surviving children with expert fact-checking from Moai. And the title is A Life Well Lived. Và bây giờ chúng tôi xin chia sẻ với quý vị bài tưởng nhớ cha do các con của ông viết, mang tựa đề Một cuộc sống có ích, đã được kiểm tra chất lượng bởi bà ngoại và vợ của ông ấy. Mr. Lay believed a life well lived includes 3 accomplishments: planting a tree, raising a child, and writing a book. Ông Lê Tiến Dậu tin rằng một cuộc sống có ích khi làm được 3 việc: trồng được một cái cây, nuôi được một đứa con và viết được một quyển sách. And whether it came to his garden, his family, or the life of the mind, Mr. Lay was all about production and productivity, and we should not be surprised that he exceeded his own standard for a life well lived many times over, writing 100 books and many more articles, fathering 6 children, and celebrating the growth of his family to include 13 grandchildren and 2 great-grandchildren, and of course, planting countless trees and plants, fruit trees, avocado trees, melons, cucumbers, tomatoes, flowers of all kinds, lots and lots of scallions, and of course, orchids. Cho dù là nói đến mảnh vườn, gia đình hay đời sống tinh thần của ông Đậu đều nghĩ đến sản xuất và năng suất. Nên chúng ta đừng ngạc nhiên khi thấy ông ấy đã vượt hơn cả tiêu chuẩn của chính mình đặt ra. Một cuộc sống có ích hơn gấp nhiều lần qua các việc làm sau: viết hơn 100 quyển sách và nhiều bài báo khác, là cha của 6 người con và luôn vui mừng khi gia đình có thêm thành viên mới, gồm 13 cháu nội ngoại và 2 chắc, và
và trồng vô số cây và rau và cây ăn quả, cây bơ, dưa chuột, dưa các loại, cà chua, hoa, cơ mang là hành lá và tất nhiên không thiếu hoa lan. To say that Mr. Lay loved life is no mere cliche. He was among those rare, exceptional people endowed with a superabundance of vitality, focus, and determination. He had more productive energy, even at age 92, than most of us possess on our best days. Khi nói ông đã yêu cuộc sống thì không phải là câu nói sáo rỗng. Ông là một trong những người hiếm hoi, đặc biệt được phú cho sức sống tràn trề, sự tập trung và lòng quyết tâm, năng lực làm việc hiệu quả ngay khi cả ở độ tuổi 92, hơn cả năng lực mà hầu hết chúng ta có thể làm được trong những ngày tốt đẹp nhất của chúng ta. How many people do you know who, having survived a heart attack and a double bypass surgery, would plant and tend a sumptuous garden for their own self-care, a kind of personal wartime victory garden, and then top that by publishing a book on physics entitled A Theory of the Universe? Quý vị có biết có bao nhiêu người sau khi đã sống sót sau một cơn đau tim và phẫu thuật bắt cầu đôi sẽ trồng và chăm sóc một khu vườn to tát để tự làm theo ý thích của mình, một loại vườn chiếm tích riêng của mình, và còn hơn thế nữa lại xuất bản một cuốn sách về vật lý mang tựa đề Du hành vũ trụ. Professor Lay taught at the University of Politics and Business in Dalat and at Van Han University in Saigon. He also served as Vice Director of Credit at the National Bank. In 1973, he was invited to study for 6 months at the International Monetary Fund in Washington, D.C., after which he became the director of the research department at the bank. Cuộc đời của giáo sư Lê Tien Dau từng dạy qua các đại học chính trị và kinh doanh tại Đà Lạt và Đại học Vạn Hạnh Sài Gòn. Ông từng là phó giám đốc nha tín dụng của Ngân hàng Quốc gia Việt Nam. Năm 1973, sau khi tham dự khóa thu nghiệp trong 6 tháng tại Quỹ tiền tệ quốc tế ở Washington DC, ông chuyển sang nha khảo cứu của ngân hàng làm đảm nhận chức vụ giám đốc. Using the pen name Lê Khoa, he researched and published tirelessly for nearly 7 decades. An early celebrated work, The State of the Vietnamese Economy, Suggestions for Post-War Development, was republished in many editions and garnered many awards, including the Vietnamese Export-Import Alliance Award, which was presented to him in 1959 by the Vice President of South Vietnam. The monetary award was twice his monthly salary, and against his advice to buy gold, his new bride used the proceeds to buy a sewing machine and make clothes for the family. His other publications, and this is just a very brief sample, include The River System of Vietnam and Hydroelectricity Projects in 2 volumes, Rice and the Agricultural Economy of Vietnam, also in 2 volumes, Banks and Industrial Management, and A History of Mankind in 3 volumes. Dưới bút hiệu Lê Khoa, ông đã nghiên cứu và xuất bản không ngừng nghỉ trong gần như 7 thập kỷ. Một tác phẩm nổi tiếng từ rất sớm của ông, quyển sách tựa đề Hiện tình kinh tế Việt Nam, thử bàn về một kế hoạch hậu chiến tương lai, đã được tái bản nhiều lần và giành được nhiều giải thưởng. Trong đó có giải thưởng của Nghiệp đoàn xuất nhập cảng Việt Nam do Phó Tổng thống miền Nam Việt Nam trao tặng năm 1959. Số tiền thưởng tương đương với gấp đôi tiền lương hàng tháng của ông, và người vợ mới cưới của ông lúc bấy giờ đã không nghe ông khuyên mua vàng mà dùng số tiền này để mua một chiếc máy may và may quần áo cho gia đình. Những tác phẩm khác, ngoài những cái tác phẩm mà ông đã xuất bản, chỉ nói ngắn gọn thôi, gồm có Hệ thống sông ngòi Việt Nam và các dự án thủy điện 2 tập, Ngân hàng và quản trị xí nghiệp và Lịch sử loài người 3 tập. At the end of the war, though offered the opportunity to emigrate, he chose to stay and help rebuild Vietnam. Because his wartime work
was known even in North Vietnam. He was invited to work for the new Alliance for Patriotic Intellectuals, later renamed the South Vietnam Research Institute. Whether during the war or after the reunification of the country, Professor Lê was a patriot who devoted his research to the economic development of the nation. His goal was to help improve the material conditions of the people, and he longed for an era of peace and prosperity. Sau khi chiến tranh kết thúc, mặc dù có cơ hội đi định cư, nhưng ông đã chọn ở lại và giúp xây dựng lại Việt Nam, bởi vì những việc ông làm trong thời chiến được nhiều người biết đến, ngay cả ở miền Bắc Việt Nam. Ông được mời làm việc cho Liên minh trí thức yêu nước mới, sau này đổi tên thành Viện Khoa học Xã hội miền Nam Việt Nam. Dù trong chiến tranh hay sau khi đất nước thống nhất, giáo sư Đẩu là người yêu nước, luôn cống hiến nghiên cứu của mình cho sự nghiệp phát triển kinh tế của nước nhà. Mục tiêu của ông là giúp cải thiện điều kiện vật chất của mọi người và khao khát một kỷ nguyên hòa bình và thịnh vượng. In addition to his work in economics and development, he also wrote how-to books and published research in agriculture, history, and astronomy. Following the publication of his speed typing method, the youth newspaper published an interview about his innovation in 1999 when he was already 70 years old. He was tirelessly industrious as well as inventive. During his time in Binh Duong, he even started the Lê Qua market, which has since become a popular marketplace. Ngoài công việc về kinh tế và phát triển, ông còn viết nhiều loại sách hướng dẫn và xuất bản các nghiên cứu về nông nghiệp, lịch sử, phương pháp đánh máy nhanh và thiên văn học. Sau khi công bố tài liệu đánh máy nhanh của mình, báo Tuổi Trẻ đã phỏng vấn ông và đăng một bài báo về sáng kiến của ông vào năm 1999 khi ông đã 70 tuổi. Ông cần cù và sáng tạo không mệt mỏi. Trong thời gian ở Bình Dương, ông mở chợ bình dân trong vùng đặt tên là chợ Lê Khoa và nay chợ đã trở nên sầm uất. We wanted to give you just a few highlights of his professional career, but to his family, he was a model of how to live a good and virtuous life. Every day, he wrote, planted, and raised his children. Đối với chúng tôi, những người trong gia đình của ông, thì ông là một tấm gương sáng về cách sống mẫu mực và đạo đức. Và mỗi ngày ông viết sách, trồng cây và khuyên bảo con cái của mình. And now, I believe that Mr. Lê's children will share their memories of their father, and we will go in order from firstborn to lastborn, starting with his oldest surviving child, Yong. Và bây giờ là tới phần các con của ông sẽ lần lượt chia sẻ những cảm nghĩ tưởng nhớ về ba của mình, và đã khởi đầu bằng người con đầu tiên, người con trưởng, anh Dũng. Xin mời anh Dũng. Cho con xin nói vài lời với bà. Nhớ bà, cả cuộc đời bà đã cống hiến cho khoa học, cho nước nhà. Nhớ bà những năm làm việc tại Ngân hàng Quốc gia Việt Nam. Nhớ bà những đêm giảng dạy tại các những giảng đường đại học. Mãi trẻ đến đón các con lên tận khuya đi học về tại trường La Santander. Nhớ ba đã lặn lội đến thăm con những ngày con tại buôn ngủ, nhìn ba đến và về con đã lặng thầm khóc. Yêu kính ba vì ba là một trong ba vị tiến sĩ kinh tế đầu tiên của Việt Nam Cộng Hòa vào đầu thập niên 1970. Ba ơi, sách ba biết, bút hiệu Lê Qua đầy lấp các nhà sách khai trí lớn ở Sài Gòn. Bằng kiến thức của mình, ba đã đóng góp không mệt mỏi cho một nước Việt Nam, và cha đã hàng dạy cho chúng con như thế cho đến khi ba sức tài về kiệt, và nay đã sai chúng con phụ điểm. Ba ơi, chỉ mấy tháng trước đây thôi, ba vẫn còn mạnh khỏe, nhiều hoài bão, nhiều công trình nghiên cứu vẫn đang dang dở. Ba vẫn lạc quan,
bác sĩ như trọn đời ba đã tin tưởng vào khoa học. Đau đớn thấy bác sĩ đã thất bại, chúng con phải đau buồn và xa cha mãi mãi. Ba đi thanh thản bình an ba nhé. Mẹ và chúng con là Dũng, Lan Anh,